Hello mọi người và chào mừng đến kênh của mình là NGHĩa VALORANT. Rồi, chào mừng anh em đã quay trở lại với NGHĩa VALORANT đây. Có lẽ là tựa game này nó vừa ra mắt, nó sơ một chút thôi. Cái game này series nghe nói là rất nhiều người chê bai cái này. Tên game nó tên gọi là Kingdom Come Deliverance. Chứ anh em đã từng chơi cái series này bao giờ chưa? Anh em nào đã chơi rồi cứ ra tay. Đấy, đã từng biết đúng không? Đã từng chơi rồi đúng không? Game này là chúng ta sẽ vào vai một hiệp sĩ vô danh. Mình được lo đào tạo liền trở thành anh em giống như tưởng tượng đi, giống như cái game giả lập mà nó có liên quan tới cái đề tài giống với cốt, đi vào cái cốt truyện á. Rồi vậy thì chúng ta chơi thử để xem như thế nào. Mời tất cả anh em chúng ta cùng vào đi trải những cái tựa game Kingdom Come Deliverance. Bắt đầu thế kỷ 15, vương quốc Bohemia, cuộc chiến tranh. Nhà vua quê đời thứ tư để ngục ngã cuộc hỗn loạn với anh trai của ngài. Lòng trong thành không được bao lâu nữa sẽ bị sụp đổ. Xuân đô năm 1407. Ôi, game giả làm hiệp sĩ. Cái thời này làm gì có cái từ mà phất. Game này nó sai á. Họ không biết cái từ phất ở đâu ra chứ không phải là giống như cái hiện tại. Người Trung Cổ làm sao mà chửi thề được. Trời ơi, pha anh hùng cứu mỹ nhân luôn. Để cuộc chiến tranh sắp tới à? Godwin. Vũ khí của ngài đâu? Đi tới trận chiến. Thư phụ dương. Ô, thanh niên là bị nghiêm trọng. Chúng ta bắt xong trước khi đánh trận trước. Chúng ta phải kiếm sau cái trận đó. Cả hai với cung tên cũng còn. Chị bớt. Chuẩn bị đi. Chuẩn bị bắn. Vị trí. Khai hỏa. Chạy đi, sao nốt được. Trời ơi, cái này là đá xuyên thủng chắc chết luôn á. Bắt buộc phải chạy chứ nó có đi đâu có được đâu. Vào gắn tán vị trí. Ủa mình xong rồi có rồi. A rude awakening, eh? Cầm cung à? Make it count. Phải đếm rồi. Nhạc gì? Nhạc 70 không vậy? Nhạc yêu trong phim luôn á. Nhém đã chỉ có nếu như không thấy đã, họ sẽ đứng gần nghe tiếng âm thanh. Nếu như bạn nghe tiếng đã, người dân ở bọn chúng sẽ chạy. Phải tìm cách điểm
Còn bóng hép mê mì biêu. Nếu như bạn bị thương nghiêm trọng vũ khí, bạn phải vô sale, bạn phải tìm hồi máu. Còn cái này lon game mà, lon game vừa hướng dẫn luôn mà. Tôi đã cho chỉnh cái đồ họa FPS tới 60 rồi. Menu để like cho nó đỡ. Game này nó có thể lại OMG nè. Anh em không biết cái từ nghĩa, không biết từ là cái OMG là cái gì. OMG là cái, nó có nghĩa là Google Playing Game, cái thể loại Google Playing Game. Dòng yếu tố là chủ yếu là những cái game tình hành top như là The Witcher nè, lấy phong cách là lấy góc nhìn thứ ba, mà di chuyển không cần phải không cần tới bấm cái chỉnh nút góc nhìn thứ nhất. Hình như lon hơi lâu rồi vậy. Hình như lon game hơi bị khá là lâu á. Ở đây này vô này. Nhìn giống là 7554 hết nè. Get up there quick! We have to repel them! Cái này giống là 7554 luôn. Cái đó đâu? Thấy không? Die, you swine! Mày này chỗ hiểm. Nhiều quá. Mày này
nghĩa Hạ Hùng là hai thằng. You're not up to it. Mày nè, mày nè. Chuẩn bị, bọn chúng đã vào trong. Tô Nguyên, xuống sàn. Chúng ta có thể lo được. All 3 archers here! Hết defend. Get over here with that crossbow and join the line. Stay covered! Mày đâu? Sống nó! Đốt nó, đúng rồi, đốt nó! Get ready for another attack! This won't stop them! Follow dry devil. Follow. Chỉ huy. Rồi đấy, mày bắt cung xong rồi đó. Giờ làm gì? Nhặt vũ khí sao? Mình chơi giáo hả? Hạ hồn phần lá đờ. Lá đờ đâu? Search and defend. Thằng này, đây, nó trong đây. Chuẩn bị kêu gì? Mày vô đây. You'll regret that! Ê, đẩy Don't let them climb up! Knock it down! Bleeding like stumping! Stop crying! Đấy rồi. Vô đây. Finesse fight. Bạn là hạ enemy combo. What now? Fuck you! You an extra asshole! Đây nha. Knock down the ladder! Now you mind, you bastard! Don't let them climb up! Knock it down! Có gì đó. Knock that ladder down on the overrunners! Now you mind, you bastard! Hạ người ta có tôi đó. I'll knock down the ladder! Hạ thân xuống. Knock down the... Thôi. Không cho tụi bay lùi lên. Ồ, bao. Ở kìa, 2-3 cái thang kìa. Hạ nó xuống. Oh no! Oh fuck! Đồ nó bị trúng rồi. Poke at it. Đừng kháng cự. Just calm down. Cứ bình tĩnh đi. Oh, Dentist Fortuna, fucking you vat. Này chỉ có trúng tim, chỉ có chết thôi. You're only supposed to deliver a message to Trotsky. The most adventure I was expecting was a fuck or two. Game này nó có nhiều tranh cãi. Game giả lập thời Trung Cổ là nói chuyện đàng hoàng đó, nhưng mà cái giày game nó hơi bị tục tiểu, cho nên là cần phải hạn chế lại.
là cái đoạn intro giới thiệu thôi. Ủa chúng ta không phải là điều khiển nhân vật chính này là cái người này à? Vài phút, vài tuần trước chưa có gì xảy ra luôn, chưa có gì xảy ra hết. Hiệp sĩ chống cổ đi qua đi đâu á nè, như là các quan đi đâu. Dentes fortuna juvat! What's that you keep yelling, Sir Hans? Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin? Em không có ý vậy. Your Grace. Xin thật thứ lỗi. Fortunately, I was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin. Việc tôi vô bọn that. I can't have an ignoramus for a personal bodyguard. Làm vệ binh. Anyway, this Alden, whatever. What does that actually mean? Nói cái gì của bạn? Dentes fortuna juvat. Fortune favors the brave. I don't doubt it. All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergov and ride back again. Doesn't take much bravery. Christ, Henry, don't be such a stick in the mud. Ôi, Henry, đừng có Aren't you glad to be quanh finally quẩn out ở đây, of chúng ta phải tìm nó. where we can finally enjoy some Chúng ta phải adventure? tìm thưởng thức hành trình, thấy hết tất cả. Có cô gái mới. Simply have some fun. Sure, but you promised Johannes that you'd be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trotsky's in the middle of nowhere. Trotsky So đang I wouldn't giữa. expect much Bây giờ excitement chúng ta không there. có. God help me, my bodyguard's a Chúa ơi, monk vệ who binh can't ơi. speak Latin. Cậu không thể nói tiếng Latin à? Sir. Trotsky. Thưa ngài Trotsky. Với độ sáng thì game mấy gì nữa phải độ hành nó hơn. Cái game này nó cái tội nó là game hơi bị khá là lâu luôn á. Bây giờ tôi làm game khá luôn, mất mấy phút vậy, vài tiếng. That is Đó là con đó. fucking impressive. Cái đó là It makes fucking Perkstein look like an outhouse. thinking. Bergov Ở must nước be made ngôi of nhà. money. Đáng lẽ có nhà nhiều tiền lắm. Cái bọn này là đạo tặc à. Dù có thấy đạo tặc sao cái kiểu giống vậy. Bọn này hiệp sĩ ở Trung Quốc khác nè. Well, Henry, looking Henry. forward to new adventures. Adventures that will become the stuff of legends. What? Anh em nhìn thấy không? Ngựa không ra ngựa. In the first place, cưỡi ụ vật Sir cả năm Hans, xài. we've got a task ahead of us. An important one. And a great responsibility. You don't meet such a mighty noble as von Bergov every day. So, first duty, then fun. Quiet, monk. Im miệng đi Spoil the sư rest of thầy. our trip. It's all Nói nhiều clear quá. to me. We deliver the message, get the politics over with, and enjoy a bit of adventure together. But why didn't Uncle Hanush take care of it himself? Unless maybe he's Ok hay just là testing me. ok, đồng ý không đồng ý ạ? Aye, it does Aye, look aye. like that. Vậy có vẻ He'll hand giống over all the Ratai estates to you one đó. day. Tới, So I expect he wants một to ngày be đó sure ta you sẽ won't giảm botch hết, it. Of course. Đương nhiên How rồi. could I possibly botch it up? There are foreign armies rampaging through Đúng là đội Bohemia. quân rampage The của king em is in captivity, God knows where. Vô And here we are in the middle of it all, carrying an important document. No, I intend to make the most of this trip, one way or another. So do I. How is that? Fortuna... Audentes fortuna juvat. See now, there's the Henry I know and love. Well,
enough of the chat. Trotsky's Chúng almost ta within nói đủ rồi đó. reach. Chúng ta sẽ tới Trotsky. How's it looking there in the back? All good, Anh, Oates. Just keep your eyes on người the tình road ahead. tới đâu rồi? Exactly. Đúng If vậy. anything in front of us even looks Đúng like vậy. it's moving, Tất cả we chúng ta want to giống know. như đi. Keep your Muốn không? hair on, eh? Cứ giữ tóc đi Oh, nét. got eyes. Để đầu tóc cho nó gọn đi. Làm hiệp sĩ mà chứ đâu phải là đi kiếm chuyện đâu trời. Sir, Thưa ngài. Một binh lính à. Binh lính khác. Should we get ready for a fight? Hạ thân chuẩn bị ra đánh trận không? Wearing von Bergov's Đi. colours, they're from Trotsky. Bego đâu phải là lính trận khác đâu. Bảo vệ bọn chúng. Đừng để bọn chúng chỗ thế. Besides, wouldn't stand a Bên chance trên, against them. chúng ta sẽ cơ hội đánh trả bọn chúng. Don't do anything Đừng có foolish, làm chuyện gì fellas. dại dột ngu ngốc không? Hãy làm theo mệnh lệnh của ta. Làm gì đây? Làm gì đây mấy cô? Bọn này dân hiểu thời giống sứ queo à. Halt! What are you after here? Người ta Is làm this gì đây? usually how you greet visitors, my good man? Người tốt bụng. This is how we greet armed strangers when bandits are pillaging Cảm everywhere. thấy lạ những bọn ích kỷ Can you not giang hồ. distinguish between a noble and a Không có gì. bandit, sir? It's Bọn not giang hồ always xấu, that nó bộ straightforward these days. năng. Who are you people? Những người này là ai? Sir Hans Capon. Ngài Han Perkstein. Capo Piskin. I bear a letter for Sir Otto von Bergov from my Tôi đến từ master, gọi Sir Oberpeter, Hanush of Lipa. chủ nhân của ta. Nghe là gửi thư à, gửi thư là đức vua. seal of the Lords Đây là of nơi Life. phong ấn của chúa tể Sepia. And unless I am mistaken, Đã Lord lẽ Hanush of tôi đã Life is sai on the lầm rồi. side of King Wenceslas, Chúa tể Hapilebia, while my master is a member chủ nhân of the những thành League viên of Lords. liên minh chúa tể Side with King King Slater. Well, So it would appear Chúng we tôi are enemies. chúng tôi là kẻ thù. Bây giờ đã đánh lộn rồi. Sao muốn chơi không? Muốn chơi không? Tao cho We're khô not máu. enemies. Chúng tôi không phải kẻ thù. We're carrying a message tôi with phải the gửi aim lời of tin putting a nhắn, stop to the chặn, hostilities. Cậu muốn kiếm việc. Henry, Bắn rồi nè. Henry from Skalitz. từ Scarlet. Bạn chơi phong cách kiểu soldier giống như mỗi chỉ vũ khí. Officer sử dụng những vũ khí hạng nhẹ. Scott là cái sử dụng núp ẩn như một bóng tối. Đây là soldier, cái kiểu lại giống warrior. Đây là một kiểu là đấu sĩ nè. Không phải là cái từ đấu sĩ đâu, nghĩa là từ tìm hiểu lên mạng coi avio là cái gì ta. Scott này là chắc là kiểu xạ thủ bắn cung, kiểu ẩn nấp vậy. Anh em đã tưởng tượng đi, anh em đã chơi Assassin's Creed không? Anh em đã biết chơi Assassin's Creed đúng không? Một lĩnh vực à? Cái này là một người lĩnh vực. Tôi là I'm a soldier and Lord tôi là Capon's chứng minh. bodyguard. Lord- My job is to defend binh him with của my Lord life. Coffee. From Skalitz, you say? The one Skalitz, that các King người nói. Sigismund's Cuman forces plundered? And slaughtered everyone. Chúng tôi Even bị so, tàn sát ở đây. I'm not going Chúng to tôi không Trotsky đi as an Trotsky enemy, là kẻ thù. but as a peace envoy. Even so, you're still strangers here, and Kể armed cả có về ngươi strangers vẫn to là người boot. lạ. Kể cả đội But as quân it đã happens- đặt bước chân đây. We're on the trail of just such a band, so why should I trust you? Làm sao mà ta tin các ngươi? Đấy, speak nói chuyện thử. Không cần
Nó cái này bắt buộc phải câu trả lời nè. Kiểu nó phải hài lòng á. We want to resolve conflicts, Chúng tôi phải not to stir up more. That's why we're talking here. We have no Chúng tôi intention không of có attacking tấn you. công You các might be ngươi. concerned that we're lying about who we are, but we showed Chúng you tôi our không letter with chúng tôi its không seal. nói dối. That should be enough for you. Or is it Đúng not? rồi. You don't seem like any messenger to me. More like some uppity brat. Didn't you say you were a god? Giận mẹ rồi, Don't trả lời try sao to bác. pull the wool over my eyes. Don't listen to him, Captain. Đừng nghe lời hắn. He's travelling with me for the Hắn là di first chuyển ở đây time, lần and đầu tiên. evidently, he's got a bit above himself. We've come on the orders of Margrave Jobst of Moravia, and we bear a message from Sir Hanush of Lipa, Divish of Tarnberg, and Radzig Kobula. Our message concerns the offer of an Tin nhắn alliance. chúng tôi đồng minh rồi. It Chúng seems tôi you cần need as phải- much as we do right now. All right then. You dạ, may dạ, carry sao đó? on, but put your men in their Cẩn place, trọng, sir, nơi này. before their impertinence leads you into trouble. Indeed, I will. Thank you, Đúng như Captain. vậy. Cảm ơn cơ trưởng. Đánh nhau à? Ủa muốn đánh nhau hay là muốn gia nhập đồng minh á? Sorry about the cold Xin reception. lỗi, You must be cautious. chúng tôi hơi These hồ đồ. bandits create Ở đây là mayhem bọn and côn vanish đồ, like bọn ghosts. chúng xuất hiện quanh vảnh nhiều. We'll be on our mà. way. Oh, so you Chúng won't tôi xin đi accompany kìa. us to the castle to see your lord? Không đi Sorry, sir, we can't. lâu đài à? Listen, you won't Xin make lỗi it to ngài, the tôi castle before nightfall. And Sir Otto's orders are to not admit anyone after dark, especially while we're Tôi away. mệnh lệnh không phải, You'd best camp until daybreak. cậu phải tới cắm trại I'll cho take tới your point. ngày. I mean, back home, Tôi the phải đến last tới time điểm. someone led a nobleman Tôi in phải quay trouble lại, into their castle, we had to bombard it to get him out. Is there an inn in these parts, at least? There is one, but it's a bit of a way out, and I'm not sure your lordship would like it very much. God! What kind of a backwater have they sent us to? I just suppose we'll just have to manage somehow. Good luck in Chúc may hunting mắn. down those bandits. Chúng tôi phải hạ bọn Thomas. côn đồ này. Thằng mắt à. Captain at Trotsky. Con dẫn Trotsky cảm ơn Thank you. gửi lời ngài. Tôi xin I'm thành thật sorry again. xin lỗi ngài. Farewell. Từ biệt. Từ biệt á. Hồi đấy là cái trò chuyện mà. Well, this is a bit of a hold up. What now? Since Bây giờ là there's hợp no tác ở tavern nhau rồi. within reach, we'll just bed down here for the night. I mean, the pond looks inviting, and we've got wine enough. And what about those Biết bandits? trả lời sao vậy? Well, they're probably keeping their heads down, what with that big patrol combing the woods for them. Bây giờ là qua giờ thôi. Come on, fellas. We'll camp Cảm here ơn on phải the là bank. chúng ta sẽ cắm ở đây. At least we can bathe. Và sau đó chúng ta có thể tắm I rửa. stink almost as bad as the rest of you. And you lot are rank. Be quiet, you flea-bitten hound. Bây giờ nó cho thể lại sinh tồn ở đây luôn rồi. Con chó này là mốt nè. Henry, call that dog to heel. Hôn mút. Come here. What's all the Lại fuss đây, lại about, đây, Matt? lại đây. Are you that hungry? All right. I'll see what I can get for you. Well, hoorah! Peace at last. That barking was... Easy Rider. Tìm sơ hang kế hoạch là gì? pain in the ass. Henry, come here. Hàng carbon. Cấp. Henry, Rồi. what the fuck was that about? What was what about? With that Còn thế nào? captain? I thought Với they got đội us trưởng all. à. The way you provoked him. Bọn họ. Tại sao ngài lại khiêu khích bọn chúng á? Tôi phải tránh này. You're right. Còn nói đúng. I got a bit carried away. Well, Tôi đã you luôn shouldn't have.
Ngài không thể We're làm lucky thế. they didn't Chúng shoot ta us phải may down mắn on the bọn spot. chúng hả? Did you notice how many of them there were? You better keep your nose out of it next time. Ngài phải giữ chút. I apologize. You're Đã right. thành thật xin lỗi. That's all right. Không sao đâu. I understand how you feel. Hạ Because thần Tony đã got hiểu on my ngài. nerves too. And Có keep vẻ Hạ quiet thần là mất tomorrow trí à. in front of von Bergov. I'm tới here to Bergov. do the talking. We'll deliver our message and Hạ thần fulfill định nói chuyện our à? mission. Rồi sau đó If we nhiệm vụ của arrange a chúng ta. truce with the League of Lords, then Hanush minh, will Lord. finally have to take me seriously. Hãy hạ Well, bọn chúng. since you're so sau đó sure là- of yourself, how about bản thân. stretching our limbs a bit after that long journey? Ngài thế nào là hành trình? With a bit of sword play? You're in Con the cắp mood các for người that chơi kiếm after riding so long? Certainly. So Đúng then, vậy. Sau eh? đó All right then. rồi sau đó thì Just a bit of sword play for the hell of it? Or cho shall phong we cách have a này. wager? let's save the wagers for later. Phải nói chuyện You xấu. afraid? Keep the Ngươi biting sợ. remarks to yourself. You've got armor on, so just Ngài grab có your mũ helmet. giáp rồi. Here's a Ngài có practice đó. sword for you. Have that ready too. Học cơ bản kiếm à? Được. Các kiết à? Come on, Tháo cái bộ giáp à? Sao lấy? I see you've got dice set up. Ta thấy nhà What ngươi again? chơi đi. sure thing, Henry. Đương ơi ngồi ngài How's Henry. about a little wager Thế to nào chúng ta spice phải it up? chơi What do you want to wager? Look, Ngươi if có you muốn gì? lose, Nếu người ngài thua, how ngài phải about you trả pay đôi for tiền everything I order in the tavern in thố Cross? ký. And if I win? Ta Well, thắng sao? I've got Ta this thắng thì silver ring here I won from Oates yesterday. I'll wager that. Sounds fair chơi to me. xoay đặt cực đĩa. Ok. All right. It's a deal. Chơi thế nào đây? Xoay lên. Henry 65. Đối phương đây. Câu 2000. 150. I hope Lady Luck will be on my side. Sao không chơi? Con 6 à? Phải cực cái gì? Được rồi. Cẩn thận nha. Bạn thua sẽ mất beo á. Ha ha! My lucky dice never fail. It's mine, Đó là friend. lucky. Tomorrow, we'll drink on Henry's Chúng tôi coin. phải uống That's hay just great. đó thật tuyệt. You can never have too much Ngài ale. không cần quá Want nhiều. to try your luck again? Ngài phải thử cố gắng Same đi. wager. All right. Rồi luôn. Let's carry on. Now I'll show you. Trở lại nha. Cái này không biết chơi đâu. Today's my lucky day. I can feel it in my bones. Làm sao phải cho tới điểm cao mình có thể thắng được rồi. Keep up. Bốn tám ba. Cái này chơi sao vậy? Chơi khó chơi quá. Khó chơi phải nồi luôn á. Nè 4 cộng 4 Well, cộng are we 3 still playing? cộng 5 cộng 6 26 26 nút.
Courage. Ăn chưa? Aye, that'll do. That's enough for me. Your turn. Ủa sao thằng này chơi đặt hay quá ta? Ngày này chơi đặt hay luôn á. Is your mind in it at all? Ơ cái cơ chế này chó chơi à? Cơ chế là chó lẻ chơi à? Đặt từng cái à? Giống Hồng Cốc của nó làm à? Score pack à? Don't drag it out. I want to play too, you know? Nó sao pack? Ơ cái cơ chế thì đéo chơi gì trời. Cơ chế chơi sao trời. Nãy giờ tao không có điểm nào. What are you waiting for? Hell to freeze over? What's taking you so long? There's nothing to it. Ok này khó chơi quá. Khó chơi luôn á. Chơi tay. Một trăm 50. Này hướng dẫn các bạn à. Ba số 3 đúng rồi đúng không? Ba số 3 đúng mà. Rồi, after
Đúng mà sao nó không nhận ta? Sao nó không nhận ta? Đây, đúng số nó mới được. Quá trời. Rồi hiểu cách chơi, hiểu cách chơi. Ha! Ha ha! My lucky dice never fail. It's mine, friend. Tomorrow we'll drink on Henry's coin. That's just great. You can never have too much. All right, let's carry on. Now I'll Chờ lại show you. nha. Lần này tao chơi rất là nghiêm túc luôn. Come on then, show us what you can do. Unless you're playing for the first time. 1.500 điểm cũng được nha. Ép à. Ba con số 6. Nè, vậy là không được à. Cho số giống nhau làm sao nó qua được. Không được rồi, quá rồi. Well, Nó chỉ có qua you're được. not afraid of anything. Let it be now. I want to play too, you know? Thế sao? Lỗ rồi. Một số này bị lỗ rồi. Aye, that'll do. Có 100 điểm à? Here. My God, I'm done. Nó 450 điểm rồi. Wow. What can you do? Hút chưa? Hút. Ha ha! Ôi, chơi hay vậy. My lucky dice never fail. It's mine, friend. Tomorrow we'll drink on Henry's coin. That's just great. Chơi hay luôn. You can never have too much ale. Want to try your luck again? Same wager. Chơi luôn. All right, let's carry on. Now I'll Đừng show nói you. là thằng này là bậc khác nha, bậc khác không chịu đó. I hope Lady Luck will be on my side. Không được à? If I was you, I'd take it. Có 300 điểm rồi.
Có 400 điểm rồi. Đừng quách nha, đừng quách nha. Quách rồi. No, that's as far as I go. Có 750 điểm à. Đợi, còn số nào khác không? Số nào khác không? 1, 2, 3, 4, 5. Hai, 3. Hai trăm điểm. That's still all right. It'd be worse if you already had 3 ones. That's enough for me. Your turn. Lô 11 150 rồi. Hay quá. Không được rồi. Thôi đành số phải đồng ý rồi. Quá trời. Wonderful. Ha ha! My lucky dice never... That's just great. You can never have too much... Nah. Thôi không chơi với mày đâu. Ủa mày chơi gian quá. Mày hack não rồi. Listen, Nghe would nào, you have some chúng ta còn, scraps for a mutt? đồ ăn cho mua. That's a good one. He Đúng rồi. already gobbled up a Chúng ta piece cần of phải, venison đồ while ăn I was picky having á. a piss. I've got one last sausage and I'll be saving that for the Còn một way đằng, back. cho nó- Look, Henry, I'm fond of that Vậy này, beast, ngày but gây you chúng tôi ought là to keep kìm, him under control. Come on, Oates. We'll get to Ủa đấy, Trotsky tomorrow, chúng ta phải, and there'll be tới. plenty of food there. We're a noble's escort, so they're obliged to feed us well. Pheasant in wine, roast pork with apples. Those sausages of yours are only fit for a dog anyway. For Christ's sake, stop giving me a hard time. I'll have you know that sausage is fucking good. But neither you nor your dog will get to taste it. Wouldn't you swap it for something? Ủa nó I giỡn rồi. might. Tankard has my ring. I lost it to him at Chả là vô lý quá dice, vậy. and if I go home without it, my old woman will send me right back. If you can get it back, I'll be glad to give you that sausage. Well, I'll see what I can do. Lấy ô tách quay lại đồ ăn.
Mind where you're going. Ủa địa điểm ở đâu trời? Tìm cái gì đó trong mút ăn à? How do you like it here? I'll Người tell thế you, nào? it's nothing like home. And have you Tôi ever đã been hơn không further biết than nhà. Rattay? No, thấy đỡ. I never was, but I always Không, wanted không to. bao giờ. That's why Oates put in a word for me so I could ride along. Besides, for an adventurous chồng có expedition khám like phá. this, you've got to have the right gear and good Có ngựa tốt. horses. And I'm in charge of them. I'm a bit anxious about tomorrow. How about you? Thế còn ngươi sao? Are you worried? Ngươi có lo lắng không? But we've got good intentions. Sir Hans is responsible. Rất chú ý. And sensible too, when cái it comes điều to đó là- important things. And no doubt Lord von Berghoff is a wise man and he'll hear Chú him tại out with a Berghoff. cool head. Clever folks can always somehow come to an agreement, can't they? That's Ở đâu á? right. Thôi được rồi. And also, we're coming with an offer of alliance. Phải đánh. I can't imagine what could happen Đồng for minh. them. Not much chance of that. Không có cơ hội đâu. And you take good care of our horses. Ngươi phải chăm sóc. I can't say they're exactly whinnying with joy. Don't make fun of me, eh? Whenever they need anything, I take care of it for you. The only thing that bothers me is them cliffs and rocky paths. I hope none of the horses breaks a leg. Giờ phải đấu kiếm này đó. So, should we Chúng ta bắt start? đầu chưa? Do you think we're going to fight with our cocks? Put on your helmet and armour, grab a practice sword and come along. Tháo cái bộ đồ ra nó mới làm được. Nó bắt tôi phải tháo cái bộ đồ mới đánh được. Im. Thôi để lại để. Được chưa? Rồi đánh không cần giáp nha. Rồi cho con mặn rồi đó. Can we start with the sword play? Where's your armour? Put it on first, yeah? Bộ giáp con ngày đâu? Bộ giáp là giáp. Không được, nó phải cho tôi con bộ giáp mới làm được. Được chưa? Cho ta đánh được chưa? Can we start with the sword play? And take gauntlets too. You don't want to be looking Đeo for your găng tay nữa. fingers in the dirt. Đeo găng tay nữa. Được chưa? Can we start with the sword play? You forgot your leg armour.
Go and put it on and then come back. Quất cái chân, quất cái chân. Armor left. Can we start with the sword play? Where's your helmet? Surely you don't want me to poke your eye out? Cái địch. Can we start with the sword play? The only thing you're missing is a wooden practice sword. Come on, grab it so we can get to it. Con tao làm gì có kiếm trời. Có kiếm rồi đó. Can we start with the sword play? You've got your armor. Good. Good. I won't hold back. Did you deal with that Okay. dog of yours? I wouldn't want him gobbling up our supper while we're training. Don't worry. Oates is cooking up that gruel Nấu again. nướng rồi. Well, not even a dog would eat. I never knew you were such a gourmet. All right, let's go. Được rồi, chúng A ta bit bắt of đầu sword play chơi will kiếm give you thôi. an appetite. Let's start. Draw your sword. Hang on. This time, let's get warmed up. I'll attack you a few times. You defend. Go ahead. Impress me. Is that the best you've got? Chỉ có Not ngày even thế, worth làm a thế thôi à. sweat. No, you will soon enough. A foe in plate armor has to be worn down. Let's see it then. Để xem coi. Attack Tấn properly. công điểm Now, a longer sequence. That got you panting, eh? Kìa, vô trò chơi Enough. kìa. Now you're warmed up, eh? Yeah. So Đúng you're rồi, pretty game này winded đồ họa đẹp yourself. mà. While you're Game này attacking, giả lập hiệp sĩ mà. you still have to take care you have strength left to defend. Save the advice and try it yourself. Gladly. On guard. On go. Bắt đầu đi. Good. Thử đi. What are you doing? Cover. Nice. Cover, for Christ's sake. Đỡ này. Keep back more. Good. Wrong. Oh, why don't you cover yourself? Mày đánh từ từ coi. That's the way. Keep your distance, Henry. Good. That's enough. Bót là chắc rồi. No one's ever Đúng rồi. won a duel Không just có ai by blocking. thắng, You've với got to cái make đầu an không. opening to strike back. And you do that by means of a perfect block. Perfect block, eh? Đòn khóa à? You've become a real swordsman. Start your attack then. You're doing great, Henry. Not like that. You mustn't block so soon. Pretty good. Nice. But But what about a riposte? riposte? Reckon you can manage that? Why wouldn't I? Nothing to it. I just follow up a perfect sao block đó. immediately with a strike. I'll show you. Đánh đi. Get ready. Nice. Đấy. Keep your distance, Henry. Đỡ đi. Sweet. Too fast for you, am I? Block Ôi, it. chậm quá.
You're not as good as Captain Bernard, but that wasn't bad. Be sure to remember, Nhìn đó. if someone gives you a riposte, you can still fend it off with a perfect block. And it's best to follow up right away with your own riposte. Yeah, right. But what if I want to attack in such a way that you can't make a perfect block? Then it's best to attack at a spot where your opponent isn't covered, where he's not holding his weapon. You defend, and I'll show you how. All right, come on then. Tới đây. Keep back door. Ha! Got ya. Too slow. Nice. Good riposte. That's how it's done. Hít từ All đầu. right, all right. I Thôi được get rồi, it. được rồi. For Christ's sake. Enough lên là đủ rồi đó. demonstrations and explanations. Let's have one training duel to finish up, eh? Indeed. And let's have a wager to spice things up. How about 100 groschen? Tập trên xong hả? 100? How about 200? 260. Are you feeling confident or not? Fine, 200. On guard. Vô đây. Off to a good start. Weren't expecting that, were you? Don't hold back. That one hit the spot. Ôi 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 ôi. Ôi ôi. You haven't got a hope. Cây làm chiến sĩ không khó nè. Giữ gìn thế lệnh, giữ gìn. You haven't got a hope. Ôi lại sao đánh khỏe vậy? Let sparks fly. Mệt rồi, mệt lắm rồi. That one hit the spot. Right on the head. Thắng chưa? And another. The end. You held your own, though. And you've had it. I say the victor is clear. I'll get my winnings from you later. Now it's time to eat. Oh, that swordplay has given me quite an appetite. Let's get some grub. Ồ, đánh thắng không này lại luôn á. Ôi giờ tới ăn rồi. So who won, gentlemen? Ai thắng nào? That's obvious, isn't it? Henry learned a lesson or two, Henry học and I hai won thứ. our bet. At least I'll have someone to buy me drinks in the tavern. It was almost like that time in Rattay. Đó là chiến Yeah, thắng. yeah. But that was nearly the first time in my life I ever held a sword. It's no wonder.
Well, thành vấn đề. forging a sword isn't the Đánh same as kiếm wielding không one. một đơn giản gì. Oats? What's this food Đồ ăn này supposed là to gì be? đấy? What's left of our supplies. Tomorrow we'll be at the Hôm nay chúng ta castle, sẽ tới, and we'll get some decent grub. If Lâu you đài. told us earlier, I could have shot a hare. And you could have cooked it like they did in the tavern the day before yesterday. That tavern where you drank away all your coin? Ha! You've got to have some fun. And then you tried it on with the innkeeper's daughter when you were shit-faced. She was pretty. Cô ấy A đẹp real mà. peach. Admit it. Only a fella was there. Họ lượn And I xe had đi. to drag you out of that tavern before everyone pounced on us. And he had his work cut out. Now, if you was Level able to 6 court the lasses like me, I can't say I'm surprised. You're a fair maiden. Your lovely Cô gái, locks falling thiếu on nữ your á, shoulders. không- No thought Tiếp xúc of nào wit. á. And then Tankard's fat Tankard, head appears before you with his crooked mouth. And Anh he đi nào, says, vui vẻ nói "Where's chuyện the quá. shit on my pretty?" Nói chuyện hại nhau rồi. Cũng hù nhau cười theo luôn. Ha! I've got nothing to regret. The whole world turns around wenches. Ain't that right, Henry? Có đúng không Henry? You never gave us the goods on that lass of yours. What was her name now? Tên cô ấy là gì? Teresa. She lived with that Teresa. crook Họ Peshek sống, at the mill. nấu And nấu she nước. saved my life. Cô ấy là A cứu mạng tôi brave à. girl. Cô gái dũng Alright. cảm. she's a and Nó is có she tốt any không? good? Like, is she any? Dũng She's cảm không? brave. She saved my life when I went back to Scallis Cô ấy đã cứu after it mạng was sau raised sau to đó bury my thiêu bụi parents. gia And a đình bunch cha of mẹ. mercenaries attacked me. Đánh And để that's thành all viên I'll tấn say. công á. Và đó là điều tôi nói. You know, Biết không? this travelling isn't too Chuyến đi bad. cũng không tệ lắm. Apart from the mosquitoes. Aye, Ở phần những mấy con muỗi apart á. from them. Ai à? Những phần của tôi. Where were you yesterday evening, Henry? qua You were buổi late chiều, for Henry. supper. That's not what I call watching over our Lord. Hey, don't làm make đâu rồi, trouble. vua. I walked around a bit to Tôi scout out qua- just in xung quanh case. đây có. I was looking for some good rock overhang we could all shelter under. If I'd found anything, we wouldn't have to get soaked. So we got woken up by a bit of a shower. Yeah. Để tắm rửa à? Shower? I could still be wringing out my brays. It didn't look like it was going to rain. It did to me, though. And what about? I mean, will Ý we tôi be getting là any chúng ta time phải off, tới sir? Quý Yeah, ngày. it depends. Once von Bergov hears us out, we should set off back home immediately. What? Straight back on the road? Sao Well, lại đường vậy? we could stay a Chúng day ta or phải two, perhaps. ở 2 ngày. Does anyone know anything more about von Ai còn Bergov? biết về Bego không? Only what Sir Hans told us. Xét, That von nhà Bergov Hans is a bảo big cheese in the Bergov- royal court. That's why we're going to negotiate an alliance with him. You summed that up nicely. But yes, that's how it is. He's the royal chamberlain. You fellas will never meet a more important noble than him. I heard he insists on having the finest swords. And that he's got a big collection of all kinds of swords and daggers. Collecting them ain't the same as knowing how to use them. And is he any good at sword fighting? It ain't nothing easy to learn. The sword is the weapon of a master. Balanced, kiếm trở fast, thành một thanh kiếm and suitable for all Cân bằng, situations. Of course, nghiêm trọng, you have to train with it and Là try phải to luyện, improve your technique, kỹ năng. but the result is worth it. Nó sẽ hiệu quả I hơn. get it. It was just a training fight. Pardon Ai me. sẽ luyện đánh tôi. Sword, sword, Kiếm, sword. kiếm, kiếm, No kiếm. doubt you're going to tell us again Không có gì how the nợ perfidious chúng ta Istvan đâu. Toth stole your sword. And I thought Ăn you'd cắp come kiếm. round to thinking about other things. And that sword is the only reminder I had of Pa. We forged it together, just before he was slain. But that's another matter. I suppose you've heard enough of that, eh? Well, you know. No, Biết it's à? all right. Thôi đủ rồi. Well, I would... What? So Radzig ain't dead, though? Sao quen Enough, chất à? enough. Đủ rồi. Otherwise, we'll be here for hours again hearing how Martin the Chúng ta nói Smith chuyện raised hoài him, tí rồi even though Martin- Radzig is his real father. It's complicated. Nó And hành let's hành. leave it at that, no offense.
Who help Không me hỏi gì hết. tomorrow Ai with gì getting đâu mà không. supplies for Ngày the mai journey chuyến đi, back? quay lại. We rolled dice for it. Chúng ta phải chơi And đề I rồi sao won. thắng So lấy tiền. Conrad goes. What are you on about? Enough. Thế nghĩ Oh, là there'll be a feast at the castle tomorrow, so forget Chúng ta phải about tới lỗ đại. supplies. Anyone for another helping? There's plenty Còn ai left. giống Maybe even a bit for morning. No thanks. không cảm I ơn. must wash myself down a bit. My words phải tự rồi. exactly. We can't turn up at Trotsky tomorrow in Ta this không state. tin Trotsky ngày mai nữa. Trời cũng khá là tối vậy đó. Let's go and strip, Henry. Fellas, come and help us get out of this armor. Are you really going to bathe here, Sir Hans? It don't look none too safe a spot to me. Oh, don't be such an old woman, Oates. Bring some wine to warm our blood. Tới giờ đi tắm rồi. Yeah, we're not on a trip to the baths here, Sir Hans. Henry's right, sir. Henry nó đúng. Duty first, Nghĩa vụ là đầu fun tiên. later. God's wounds. I haven't been away from Rattay in ages. So, here, I intend to live a little. Trời ơi, tao mặc đồ chia cho khổ vậy trời. Blasted iron shirt. Cái bộ đồ What a sắt relief! nó thông thả. I feel like I've just shed 40 pounds. Uống từ từ thôi, uống gì như ham ăn cố uống vậy. Christ. Will I ever live to see his young lordship finally grow up? He's got a good heart, but he doesn't have the sense that he was born Anh with. có trái tim lòng nhân hậu. Well, responsibility will catch up with him soon enough, though. Chúng ta sẽ bắt gặp. There's more chance of me Không có becoming a lỗi trở monk. thành thầy tu. That's a view Giống như fit review for a king. kinh vậy. Bị vua vậy. You were right about our stench. Let's hope this water isn't too cold. Hy You vọng wouldn't là want your nước suối pride này and joy nông lạnh. shrinking. I'm more worried about it being too deep. Có ai lo lắng về đó. Come on. Tao là vua nè. Oh, that really shrivels the old ball sack. Đừng nói nghe là thú dữ nha. What's the matter? Ủa có tiếng phụ nữ kìa. Females! Let's go to them. Sir Hans! Đây là xàm up and let's rồi. go. But quietly. Xàm rồi. We don't want them to spot us. Để bọn chúng phát hiện á. Hans! Anh. Nghe nè. Chưa tắm kịp gì đó là nó có tiếng phụ nữ rồi. Đấy, Loan hơi bị khá là lâu nha. Head down, Henry. We've got to sneak closer. Sơn ngồi Follow xuống. me. Carefully. Đi theo No hạ thần. sudden moves. Don't give us away. Đừng có gì chuyện khó khăn nè. Hear that singing? They must be close. Họ đang hát. Họ đang gần ở đây nè. Nghe cái tiếng đại bà ở đây nè. Đại bà đang tắm đang hát. Hear that? Do you think they might be bathing? Come on. Let's get closer. Chúng ta phải đứng gần. Chuyển tí. Ủa tí nữa rồi. Shit. One of them's doing laundry. We Sao have to họ get giờ đang chặt closer đâu? to the others. Only she's blocking our way. Right in our path. Damn it. Throw a stone in the water near her to Chúng có lead đánh her đó. away.
Once she notices it, we'll hurry along the other side. Ui, ui, ui. What was that sound? Nghe cái tiếng âm thanh gì vậy? What was that? Đi. Đừng nói đây lò khử nha. Khử biến thái. Cái đồ ăn lâu bả lẩu. Bọn họ nói chuyện tiếng Latin á. We'll go even closer, but carefully. Thằng đây. Đây nè, có 3 tiên nữ. Tổng cộng có 3 nữ. Vừa chặt rồi vừa khác. Đây rồi, có mấy em xinh đây. Đừng có làm hỏng xàm xí đú gì nữa bà. Đừng quên ở dưới đây có con cá sấu nha. Con cá sấu nó cạp dính vải chướng luôn. Chết tiệt Henry. Hà Thành nó ngay ra. Ôi quân giết người ơi. Đội quân của chúng ta cũng cao kìa. Holy shit. Oh no. We've got to do something. Stay Chúng ta phải down, làm. for fuck's sake. Nằm xuống đi. Chúng ta trốn ở tại. Oh no ông bạn ơi. Một tiếng. No. Một cúp giật thôi. Oh no. Oh fuck. A letter. Tấm ở đâu? Ôi nó bắt cóc kìa. Don't be a fool, Henry. Đừng có làm chuyện dại dột à. Chúng ta không có cơ hội I don't đánh. stand a chance. Cũ đi. Till they're gone. And then head back to camp. Maybe some of our men got away. No. Phật chú sống đi. Chú sống đi. Hey! Hey. What the fuck are you doing? Ngài đang làm cái gì vậy? Hey! Bỏ cô ấy xuống. Đồ lũ mang hận. Có chuyện gì vậy? Để cô ấy xuống. Đồ cái lợn cám heo. Bọn chúng ở đây đây à. You couldn't just leave it be, could Cái đồ you? quái quỷ. Tại sao lần này không làm cháy với tôi? Chạy thôi. Bắt bọn chúng lại. Enough, I said. Ta đã nói đủ rồi. Mine. Cô ấy có hạ thân mà. Mày ăn gậy. Này thì chống trả. Nó là thủ lĩnh. Mày chết cũng đáng mà. What are you gaping at? Tụi mày đứng làm gì? Bắn đi. Don't just stand there, you idiot. Đứng đó. After them. Cái lũ ngu. Bắn một chút. Christ! When did you learn to swim? Tôi biết bơi đâu. Just now.
trước rồi. Hai bị quấn trúng rồi nè. Come on! We'll cut them off on the other side! Off his horses, quick! Hai bị trúng tên rồi. Mott. Ôi, mất con chó của mình nè. What the fuck was that, Henry? You're rescuing a damsel in distress. Ngài đã cứu người I'm done with nhầm running. rồi đó. Oh, really? Ồ, tôi bị thương rồi, tôi bị thương What rồi. exactly do you call... Chống tên rồi, nói gì nữa. Oh, shit. Ngài đã bị chấn thương rồi. Oh, you've been hit. What? Oh, shit. Well, Chúng ta we can't không leave it like thể this. bỏ như vậy. Wait! Khoan. Ah, fuck! Má đầu nha. We've got to flee. Can you walk? Ngài có thể đi đâu? I'm on his... Ta tạm được mà. I'd lead the way. Tôi thấy cái body ông vua này Ủa nó chỉ gì vậy? Nó chỉ khiêu khích tôi à? Pull yourself together. We've got to vanish. Không thôi chúng ta sẽ bị quét sạch. Má tôi thấy cái body này không có được hợp nữa. Tôi đã coi xem cái mấy nhân vật vô tranh Elder Queen họ cơ bắp còn to lắm. We'll get out of the woods and find someone. Then we'll get that shoulder of yours fixed up. So, how far is it? Đây nè. Để cái tránh phát hiện à. Sau đó cái gì nguy hiểm chúng ta phải đấu. To Trotsky. Nè, chữ cái ký hiệu con thỏ ở đây là để đi tìm. Vàng là đỏ ở đây, chuối đỏ là bị phát hiện. There's someone in front of us. Down. They mustn't get away. Got that? Call out as soon as you see them. And then kill them. No fucking around. Giết một chấm này không có này. Watch the middle of the Phải canh guard. trên giữa. We And can't keep go your this eyes way. peeled, Go right? around. You two, go up there. Mọi người phải đi theo. Get a move on. You watch this side of the rocks. And you, go to the pond. They didn't succeed in swimming to the other side of the pond. I want to know. Then come back and give me a full report. Footprints, blood trail, He'll see everything. us. We'll have to wait. Chúng ta phải đợi. Get to work. They can swim all the fucking way across. Shut up, or the chief will hear you. It's still easier here than that skirmish on the other side. Bây giờ Stumbling about in pitch black. When all your talk doesn't blind you. Leave it out. Catching some naked men. Maybe. But I still can't see a bloody thing. tụi này đã canh me rồi. We've got to get to that tree Chúng trunk ta up phải ahead. tới chỗ cần. Quietly. Phải thật im lặng. There's more of them up top. Fuck. Tôi đã bị thương rồi, không có vũ khí sao mà chơi. They're coming here. Stand still. You reckon we'll find them, do you? If they tried to swim across the pond, they'll be about half dead somewhere on the bank. Run. Thấy chưa? Quick. Chạy, nhanh. Chạy, chơi. Ôi, Oh, no. Fuck, they're in front of us. Quick, into the rocks. chạy. They're fleeing into the rock. Hurry! Run around. We'll catch them at the top. What
Xấu. Shit! Take cover! Run ahead of them. Ô mẹ ơi. Mày nói mày mở đi chơi. Where now, for fuck's sake? Mày nói đi chứ, tao mở, tao tưởng mày viết thêm chứ. Thằng hang báo đời. Hey, get over here! Lại đây. Damn it, they're everywhere! Bọn xuống một chứ. Bây giờ phải làm sao? I know? We Làm sao can't hả? go climbing into the rocks at night when we can't see shit. But they'll catch us. Sao Oh, you don't say, Mình genius. nói nữa, thiên Calm tài. down for fuck's sake. Đi. Stop it! This isn't going to help us. You know Bây what? giờ phải giúp chúng ta hết. Go and look into that gorge behind me Đi tìm and cái see if chợ there's a đằng way sau. forward. Then come back to me. Sao nó quay lại? At least we'll know if it makes sense to go that way. If we can get out of the rocks. I'll stay here meanwhile and watch out Sẽ for ở us. đây chơi canh cho một chút. Ah, fuck. Where's Capon? He must have fled from me through the other gorge. I have to find him. Hans! Hey, Hans! Hắn đâu? Mày đâu rồi hắn? Aye, but he shouldn't have jumped down in the dark. Thằng hang này lại báo lời quá. Mày báo đời vừa đấy chứ. Where is he? Là đâu rồi? Tôi cung rồi. This looks like a way out. Hans! Anh! Here! Oh, thank God we found each other. Chốt. I didn't manage to warn you when those soldiers popped up in front of me. I only just avoided being seen. And I only found my way out of those bloody rocks a while ago. Ủa xuống. Oh no. You're a dead man! Thấy máu của Tú Phương rồi. Mày này à. Xong rồi chẳng lo. Oh no. Được xuống rồi. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. Ôi vậy là quá khứ hả? If you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. We did a fine job. Luyện gành thanh kiếm. Thằng cán kiếm. Tục còn sống nè. Quá. Being a blacksmith might bring no glory, Blacksmith. but it has its Tôi không biết benefits, nữa cái game này lấy sự kiện đề tài ở đâu. like keeping your head on your shoulders. Pa. Ah, come now. Coi vậy.
I was the one who raised you, but you know how things really are. Am I? Am I dead? Biết nước nào á? Bắt đầu Not yet. tôi I'm chết dead though. lâu rồi. Ông này ông nào vậy? If I'm not, then how come? Sau đó cách nào á? You chose a different path than I wanted for you. And maybe that's how it was meant to be. But once you've chosen the path of adventure, you have to fight. Chọn những cái phần You have to fight till the bitter end, with all the strength you can muster. phiêu lưu. You still have a long way to go till your work is done, Henry. So pull yourself together and wake up. It's not over yet. Chưa phải kết thúc rồi. For the love of God, wake up! Pull yourself together, Henry. Ngài ơi, ngài phải dậy đi. Dậy đi. Christ. Này bị lỗi nói chuyện trước nè. How are you holding up? Không tệ lắm. Tới rồi It's phô not so xương nào. bad. Cũng không tệ lắm. All right. Thôi được All rồi. I have to do for now, as long as you're able to talk, as long as you talk, I know you're hanging in there. Ôi chết mẹ thôi. Henry, what are you staring at? Người ngựa. Horseman. Faster. I'm doing what I can, pal. Nào đó. Ôi. Jesus. Ảo ảnh hả? Don't do this to me. Ngài đừng làm Pull thế. yourself together and let's go. We have to go. Chúng ta phải đi. But the gate is closed. Cái cổng nó đóng rồi. Đừng lo. Don't worry, my name will open any. Chiến thần hả? Từ đâu? Ổn loan à? Scalus is in flames. Trong ngọn lửa. We're gonna die here. You Chết ở survived đây. Scalise, and you'll survive this. Come on. Bianca. Loan cơ. Come on. Nhanh lên. Cái chết thảm họa xảy ra của nhân vật chứng quá khứ nè. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Easy, Hurry. Henry. What about you? Are you mad? In the village. Điên hả? I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No, you do what Come I on. say right now. Give the sword to someone. Christ's sake. If anything happens, he'll take care Come of you. on. Trust me. Lên. You can hardly Ủa, stand, nhân vật damn chính it. But we'll make it together. Chúng ta có You'll thể làm see. được không? Chỗ này Henry, bị hỏa hoạn. focus. No. Henry, pull yourself together. Ôi, chết luôn rồi. Please. God, there's nobody here. You're just imagining things. Run. No, don't give in to it. Hang in there. Look. Make it together. You'll see. You're a warrior. You can do this. Mau quá. It's all right, Henry. I've got you. Just a Thì ca little thằng này further. nó giết gia đình của Henry. Henry, Anh em chơi Wake up. QUÄC và Valorant chưa biết. Cái này đến đoạn lầu The linden tree. Just like Father always wanted. cái này đoạn đầu giống Valorant. no, we can't stop.
Pa, I let them Tôi đã bỏ họ Hold down. không cả rồi. You've never let me down. Ngài không bao giờ đến được hả? a light. Henry, ánh sáng. Look, Nhìn đi. I see it. We've got to go. Phải rồi, chúng ta phải đi. I see the light. Ta thấy ánh sáng rồi. Hold on. Ngài gắn lên, ngài gắn lên, gắn lên. Chúng ta sắp tới rồi. Pavlena, is it Pavlena? you? Greetings, good Không wife. phải. Fear Xin not. chào vợ tốt. We mean you Tôi no cảm thấy harm. chúng My tôi friend không làm needs hại help. ngài. Bạn tôi cần sự giúp đỡ. Please. Làm ơn đi. Right. I'll see what I Để can do ta for him. Để ta xem còn ta là Let's gì. have a look at you. It's Nhìn all đi. right. Nó thật My ổn. parents. Gia đình tôi That was just a dream, Henry. nó là giấc mơ We're in the Henry. woods. Chúng ta ở We khu were rừng. ambushed, but don't worry, we'll get you fixed up Đừng lo. right as rain. Chúng ta sẽ sửa cho bữa. Now I've got you, whore sons. Think again, scum! Cái gì mà đánh lộn chạy. Oh no. Han. Hey, lad. Are you alive, lad? Ê Láp, mày còn sống không Láp? Quay tôi vô lộn nhà chơi. Mày vô lộn nhà à? Ồ, bị thương nghiêm trọng luôn kìa. Đó là hình ảnh chiến tranh tới kéo dài. Giết hết. Hóa mình là người vô dụng à. Chưa chọn hả? Tôi đến từ Slot. Họ bị thiêu tàn sát rồi. Who burned it to the ground? Ai đã thiêu là đủ They chúng. attacked without warning. Bọn họ đã tấn công. Get all the people inside the gates. Đưa những người dân đi vào cánh cổng. We have to prepare for the Chúng worst. ta phải chuẩn bị. Make all the necessary arrangements. Có cần thiết nữa. I am Sir Marquardt là von Sir Alden. Marquardt. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia. Vua của Hungary. Get up now. There's work to be done. Đây là cái đoạn đầu chúng ta tấn công. Mother? I ain't your ma, laddie. Tôi là ma. Tôi là quý bà lady. Hình như là bà già đó. May all the saints be praised. I was afraid you'd never wake up again. What? Cái gì? Where am I? Where would you be? Here in my cabin, where you and that pal of yours burst in last night. Slowly, lad. Từ từ. Slowly. Ok Hán. Hán cố bị thương nghiêm trọng à.
What happened? Chi vậy? Thế còn Han sao? What about Hans? He's taken care of for now, Bây giờ but he was on the edge cậu ta được there chăm for a sóc. bit. And so were you, lad, so calm Khi tỉnh yourself. dậy bản thân Last night you tối were nay one foot cậu in the có bước grave ngô mộ already. sẵn sàng. You were lucky you happened may to mắn turn là- up here. Well, I have to talk to Hans. Chúng tôi cần phải thích. You won't Tôi cần get phải nói much chuyện out Han. of him now. He's Dạ, lost cậu a ấy bị lot thương of ở đây blood à. and he has a Mất fever. khá là nhiều máu. But you'll help him, won't you? God đây giúp. willing. Well, I managed to pull you out Tôi là of quản lý ở death's đây grip, sự sống so chết. maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm Kiểm tra done with you. cậu ta How cho are tới you sập. feeling? Cậu cảm thấy thế nào? Cậu cảm thấy đau à? There's no part of me that doesn't hurt. Inside and out. Mostly my shoulder where I took an arrow. Little wonder then. But you're conscious and talking. That's a good sign. Ah, your shoulder is looking a lot better. I did my best, but I don't see good no more, especially at night. So I didn't do the best job, and now you've moved about. Bây giờ cậu có thể di Start chuyển. it up again. Take this and Hãy nè, bandage it có up. gì băng bó. Not much else we can do with it now. Thanks. Cảm ơn. I reckon I can manage that. But I need to get a breath of fresh air Đưa được cái sao bắn to bó. clear my head. Này. You slept through half of God's bright day, lad. So, while you're at it, Này nó bị you lỗi can nè. stop by the trough and wash all that nasty nói chuyện grime off đầu, of yourself. vỗ qua đã I khác found rồi. an old tunic. Put it on so you don't catch a chill. It gets cold here by the water. No doubt you'll be famished and need a bite to eat. There's some hot soup in the pot on the fire. If that ain't enough, I put some bread Để cho and được cái bộ đồ. cheese on the table outside for you. And you'll find some of our home-brewed liquor there, too, in case you need bucking up. Don't overdo it, though. I won't. Thanks Tôi a không lot. chối lòng. Cảm ơn God bà. reward you a Lẽ lẽ. thousandfold. Tên bà là gì ạ? What's your name, by the way? Bushena's my Cô name. là tên tôi. Well, I'm Henry. Tên tôi là Henry. I know. Biết Hans rồi. told me. Han đã bảo I'll go and check on him. bà phải When kiểm you're tra done with everything, khi nào come xong and mọi see thứ me and we'll figure hãy out gặp what to tôi do next. để làm gì kế tiếp theo. Tell fail mới you survive tell fail lost main level là có nghĩa là khi mà tôi chết game over là loan game cái chỗ địa điểm khi chỗ của bà cụ á. That's really good. So good I wouldn't say no to some more. Cái này là đồ trang phẩm rồi. Hans, can you Hans? hear me, friend? Christ. Ngồi cái ngày không bạn chúng thành ta. In the end, you bore the brunt for both of us. May all the saints watch over you. Mai bà Soviet And over Bajana, cứu giúp. too. Pay à. Lord God Almighty, look down on a poor sinner and hear my heartfelt prayer. Ô, cái này đọc Chúa à. Protect Sir Hans Cho nên nghĩa and không don't cần let phải him dịch đâu. die. Just as he didn't let me die. Preserve his life. Because he's a young gentleman. Brave and just and a good Christian. And look down on Bajana too. And let her save Sir Không, Hans. thằng kia cái and hồi deliver nãy her là cái from all thằng nào evil. mà nó công hang ra And đồng grant nổi her vậy nè. grace. Because she herself is merciful and didn't turn us away in our hour of need. Amen. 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 Đạo Chúa. Đây là đạo tôn giáo luôn. Aye. True bliss is a full belly. Bandage that wound of yours, would you? I don't want to have to raise you from the dead again. I gave you bandages. It ain't nothing too hard. Từ tới là băng bó.
Tình trạng nó chảy máu khoảng trung bình. Được đó, tôi băng bó đó. Henry, are you as deaf as me? Bandage up that wound for the love of God. You've lost a lot of blood, but with a bit of luck you should pull through. Trời, cũng đã sáng rồi. Damn! This wound is still bleeding. Kiếm Better bandage it up quick before I bleed out. Bố lão nè. À, mày dám đánh. Má mày dám đánh bạn tao hả mày? Còn một trái táo. Phô mai lên luôn. Seems Bujana isn't some quack. She's got a damn good setup here. Henry, are you as deaf as me? Bandage up that wound for the love of God. Ủa, tôi làm sao đây? Damn! This wound is still bleeding. Better bandage it up quick before I bleed out. Đâu. Rồi, dừng chảy máu. There's a water trough in front of the hut. Have a wash there, so you're fit to face the world. Với bạn đấu một thì bóng mẹ. Được ăn rồi đó. Ủa này chưa buồn ngủ à? Còn làm gì đó? Have you washed yourself? Rửa tay à? Rửa tay. Something stinks in here, and I ain't sure if it's you or old Growler. Bà này phải kêu tôi phải đi rửa tay. Này là nhà xí. Tôi đi rửa tay ở đâu vậy? Tôi đi rửa tay đâu? Có tay dơ lắm luôn. Đây. I feel like a new man. I did what you asked. And you didn't faint while doing it. I'm pleased, Henry. I had to pour a whole lithium potion into you last night. That's what I call medicine. It can either put a dead man back on his feet or make sure he never gets up again. So consider yourself lucky. I will. But what about Capon? Well, he's less lucky. That brute really knocked him about before Hans beat the life out of him. Is there any way I can help? I owe it to Capon, and I want to do whatever I can. You owe him all right. I've got a bit of that lithium potion left. It ought to work wonders on him, same as on you.
But I can't just give it to him now. First, we have to deal with that fever. The best and fastest remedy for that is chamomile decoction. Luckily, it ain't too hard to brew, but we'll need some fresh sage for it. And, of course, chamomile. You ought to be able to manage that. You've got young legs and eyes, and I reckon a bit of a stroll would do you good. You said Lethean potion could be fatal. Do you really want to try it on Hans? He's young and well-nourished. He ought to be able to handle it, as long as we get his fever down first. After all, it worked on you, and considering how he's wounded... All right. I do. But first, we'll be All right. Tell me, what are the herbs? Sage has a purple blossom, and chamomile has... At the back of the hut, there's a footpath leading up to the rocks. You go along there till you reach a sort of small meadow. Great. I'll be back in a jiffy with a couple of handfuls. All right. Seeing him lying there gives me... I understand. It makes me... Maybe I could manage to... The Lord be praised. Do you feel up to it, lad? Not to worry. I wouldn't want you to have... Well... Where should I put him? When you head out the gate, follow your... And when you're done with that, better have a wash. True. I'll bear that in mind. I'll sort out the rest with Ignatius, the gravedigger, when he comes by again. Says I don't have that wretch lying here till Judgment Day. All right. I'll get to it. Bây giờ phải lấy 2 cái. Take the spot. Don't die on me now. I can't bury him without a shovel. Jenna said there should be one near the dung heap. Quăng cái xác luôn à. Đâu vậy? Pizza cái pizza. Không phải cái này à? Damn, his shoulder still hurts like hell. Maybe now it'll tell me when it's gonna rain. Đến rồi, có mấy món hoa nhỉ? Đây rồi, hoa. Purple flower, sage. There we go. Tới điểm chưa kìa? Đây rồi.
Chữ E là gì ta? Chữ E. Pajama luôn 2 lần. Sao là 2 lần ở đâu ta? Này giống đồ forest chứ nè, giống đồ forest luôn. I can't just go wandering around. I have a duty to Sir Hans. Đúng rồi. I can't just go off and leave Hans to his fate. Đây. Thấy rồi. I can't leave here. I swore to protect Sir Hans, and I intend to keep my word. Đâu rồi? Ô sao tao phải ngồi? I can't leave here. I swore to protect Sir Hans, and I intend to keep my word. Ồ này, hoa tôi lấy rồi. Thôi giờ quay về rồi. Sake nè, đúng rồi, Sake. Sake. Cho mình nè. That's it. Chamomile. Right. Đúng I've rồi. got all the herbs I need. So back to Bajena on the double. The sooner Hans gets that remedy, the better. Ô quay trở lại con nhà đã. Lông mình nè. What's that dog making such a fuss about? Could something have happened at Chó Bajena? cứ sủ à. Giờ có chuyện xảy ra bố. Tìm đường xuống à. Chó làm gì xuống quậy vậy? We're from Lu. Hey, what are you doing walking around with a weapon? If you don't want us to teach you a lesson, come here sharpish and tell us who you are. Let's talk. Ủa có chữ mã hả? Vai. Nè, có chữ mã nè. Did you fucking hear me? Tell me what you want here, or Ủa you'll có chữ mã nè see. em ơi. Game mày hết like à? Shut your mouth and start praying, you arsehole. Don't think I don't know what you are. Tôi nghĩ là ai hả? Get ready to face your maker. Jesus! Fucking slaughter! Come on then! Sao? Mày chơi không? Mày chơi không? Sợ chưa? Mày phim tao hả? Bồ lao chung mày. Bà đâu? That's all I need. Getting mixed up in... Did they hurt you? No. Họ có làm 2-3 không? Không. But I think they would have if you Đấy là hadn't chúng come không còn along. được ở lâu. Who do you think they were? I don't know how much you Tao không heard. nghe gì á.
They came here saying they was from Lord von Berger, and they was looking for 2 bandits that ambushed some night yesterday. But for sure they wasn't von Berger's people. They didn't even have his Waffenrocks. But they sure sounded keen to find you fellas. Maybe they were from that band that followed us yesterday. Look here. I almost got slaughtered twice in one day on account of you two. God be praised that my Pavlena wasn't here. Heaven knows what they'd have done to her. So, I'd like to know why all this is happening. Your friend was talking in a delirium in the night, saying you was knights. But if you two are knights, then I'm the Queen of Sheba. Well, I must bow to your ladyship. Sir Hans is the young lord of Leiper and Perkstein. I'm Henry of Skalitz, son of Sir Radzig Kobyla, and I'm his bodyguard. We were heading to Trotsky to deliver a message from Sir Hanush of Leiper and Margrave Jobst to Lord von Berghoff. But we were ambushed by bandits yesterday down by the pond, and you already know the rest. And as God is my witness, we're no bandits. I swear to you, I'm thankful to you for saving us. I'm sorry it caused you trouble. Well, you sound sincere, so I'll take your word for it. I hope I won't live to regret it. You won't. I promise you. Promises are made to be broken, but thank you for dealing with them. Sure. No need for thanks. What about Sir Hans? How's he doing? He's holding up, I'd say. I treated his wounds and I'll change his bandages shortly. But what he needs most now is that remedy. Have you got everything for it? Here. Chamomile and sage, like you said. Excellent. Now to brew the potion from them. I gave you two the last of my supply during the night. But fresh is best anyways. It's a shame my daughter Pavlena ain't back yet. She'd get it done in a jiffy. But we'll just have to manage without her. But you can do it too. It ain't nothing hard. My... All right, I'll try. I'm not sure how to do it. I told you, I'll explain everything. I have a book here with the recipe, but it'll be better if I tell you. I know it by heart. I can read as well as any man, if that's what you mean. My word. Maybe you really are a noble son. I'll take the book just in case, but if you give me some advice... Of course. Everything we need is in the hut. Let's get to it. Chúng ta phải làm Belly hot position. Belly hot position. Everything's prepared. There's an alchemy bench in the alcove. Làm tạo thuốc à? First, go to the recipe book. Now find the recipe for chamomile decoction and remember what you have to do. Then get back to the bench and we'll start. Net. Thuốc. Aspora. Amesha. Amaswe. Police. All right. Okay. First, you have to pour the right base into the cauldron. Choose the right pitcher from the shelf on the left, according to the recipe. Hoài mình. Nấu ra. Rồi nấu ra. So, what did you pour in there? Oil. That doesn't belong there. Oil. Pour it out and start again. So what goes in it then? Wine, of course. Didn't you read the recipe properly? Spill it. What are you waiting for? Pour it in there. So, what did you pour in there? Oil. Wrong again. Are you doing it on purpose? I said wine.
You ought to steer clear of this craft. Quên đúng không? Quên đúng không? So, what did you pour in Anh đã there? đổ gì rồi? Don't worry, I poured wine in there. Tôi đã bỏ wine rồi. Don't make the same mistake twice. Không Glad to hear it. Nghe điều Now đó. try moving the cauldron over the flame, so you know how giống it thử looks lửa. when it starts boiling a bit. Pon khơi. Move cannon down. Hear that Đổ này bubbling? dầu à? It's Sao nữa ta? boiling. Remember that well. For most potions, you just have to simmer the herbs for a bit. But sometimes you need to get it good and hot. So you have to get the fire blazing under the cauldron using the bellows. Try fanning it with the bellows to get it boiling. It's boiling. To keep it going, you mustn't stop with the bellows. If you want to cool it down quick, take it off the flames. Try it. Move the cauldron up. Good. Now we'll start with the brewing. Get all the herbs that you need ready. The ones you picked. Put them there on the shelf, so you've got them at hand. Confirm. All right. Okay. Let's get to it. First, throw 2 handfuls of chamomile into the cauldron. Top 2 hand. Hiện tại là thứ tư rồi. Don't waste time. Throw it in. Thêm nữa. Before you put it on the flame, turn the sand glass so you know how long you're brewing it. It's got to be exact. Every grain of sand counts. See? Turn glass sand. When the sand has flowed out, that's 1 turn. That's how long you have to boil the chamomile. Move the cauldron to the fire and wait until it starts bubbling. Then turn the sand glass. As soon as the sand runs out, take the cauldron off the fire again. Ain't that enough? Take the cauldron off the flames. All right. Now, take 1 handful of sage, grind it with a mortar and pestle, and drop it in the cauldron. Giá gạo. Đập. Dạ. Have you ground it? Good. Now, drop it in the cauldron. You don't have to boil it anymore. All you have to do now is decant it. Get a file and pour it in. Pour up milk. Done. Now let's see Xong what rồi đó. you've brewed. Để xem thuốc chín chưa. That sage shouldn't have been boiled on such a high flame. Được rồi đó. Here it is. Đây thuốc đấy. By the smell of it, I reckon it's a bit weak. But it will help, won't it? I hope so. We'll see if it brings relief to Hans by morning. All right. Is there anything else I can do to help? I reckon you've done all you could. What you need now is a bit of rest. Go and get a good sleep. That works wonders.
Thôi đi ngủ thôi. With a bit of luck, that decoction will chase away the fever. You'll sleep better after. Ở này giống Eldergreen nha. Tao thường ngủ dầm về sáng chứ bộ. A sword such as this will bring honor to its bearer. True, Sir Radzik. If I'd have had its like Chứ back không in phải là cái Nicopolis, sự kiện things would have worked out differently. ở là Scotland. Where's my fucking sword? Tên này. Everything What I is take the now game? will be mine, and I plan to take everything. Rotted hell! Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. Sunrise. Rồi vậy đi Henry. Hallelujah. Hallelujah. I thought you'd never wake. Từ từ, anh không bị gì. Were you having a nightmare? Ô vãi. Ô cô gái kia. dạ. Bad dreams. Giấc mơ tệ. You must be Pavlena, Có lẽ là right? Paulina. That's right. Đúng rồi. I came in the evening while you were Tôi đã đến asleep. chiều tôi Ma thấy. told me what Mẹ happened tôi to đã bảo you. chuyện Then I xảy ra với helped anh. Ma take care of your friend, that... Sau đó mẹ tôi đã chăm sóc người Right. bạn hiệp sĩ. Hans. Hắn. He's alive. Hắn còn- How is hắn he? còn- Have no fear. He's alive, all right. Maybe Hai too con sống. alive. Ma knows what she's doing, and that's the truth. I reckon she could bring the dead back to life. She said she dosed you with the strongest remedies she knows, and it looks like they did the trick. On that other fella for sure. Since he came to this morning, he hasn't stopped talking. Yeah, that sounds like him, all right. Thôi được rồi. And what about you? How do you Thế còn feel? anh khỏe không? Ổn hơn. Definitely better than yesterday. Ổn hơn hôm qua. Cảm ơn Thanks. Quý That's good. Ma will be glad. Mẹ tôi sẽ But I heard vui you á. yelling in your sleep and went to check on you. Bad dreams? I Giấc mơ dreamt tệ à? of Istvan Toth, Từ giấc mơ lên a thôn. villainous, murderous whoreson who stole Sát my hại. sword. Ai The là last kẻ ăn memento cướp? I had of my father, Đó là and dòng I kiếm của swore cha to tôi get that sword đời- back and đời lại avenge chuyện my tôi. parents. Oh, Tôi đã báo that thù, oath must be serious if it even dân tôi. torments you in your sleep. Dreams shouldn't be taken lightly. They can have real meaning, however hard they are to understand. What strikes you as the most important part of your dream? Juventus hay là The sword. đánh gồm. The last Đó là thing thứ Pa nghĩ là forged cha đã- before they murdered him. Trước khi And họ it đã might sound sát hại. strange, but I feel his soul won't find peace until that sword is back in our family. It doesn't sound strange at all. Nghe And có một vẻ swords quá are a à. symbol of kings. It could mean power and responsibility, Ủa, cái này là thân gươm or là war and ruin. After đeo all, phải a phải sword gươm has đâu. two Mẹ ông edges, nghĩ vậy? and it depends who's wielding Phải it. ô tô luôn. Thanks, Cảm ơn Pavlena. Paulina. I never thought of looking at it like that. It's a lot to think about. You're welcome. But remember, it's only my Okay, reading. you know? The only one who can really understand you is you yourself. Anh phải hiểu bản thân. I expect you're right. So in the end, all the hard work will be on me. But this is all too much heavy thinking at once. Right now, what I need more is... Aye, that's the best Aye, remedy for many ailments. And a full stomach will help too. Breakfast is on the table, and I've got something else for you too. Come along, and we must save Ma from the clutches of his lordship. I feel quite hungry. Tôi coi vậy là đói bụng đúng không? Có tham gia đồ ăn à? Han! Look who's finally up!
Henry! Han! Good Phải không? morning, Henry! You have no idea how Báo glad đời. I am to see you. Tao tưởng Come mày chết join đi our chứ. banquet in the midst of these exquisite woods. I'm glad to see you too. Tao cũng thấy ngươi vậy đó. I see you're in a surprisingly good mood for someone who was at death's door yesterday. All the more cause for merrymaking! Even this water now tastes like the finest wine. Of course. I did bring it all the way from the spring. And for that, I am in your debt, fair maid. And I'm grateful to you too, Henry. Tôi là người But cứu Jenna told em me ở đây. what happened here Toàn bộ cái yesterday. con vu đảng That's nè. the Trước third khi mình bị time trúng you've tên saved đó. my life. I suppose I'll have to give you some Đó là mình là cái estate người or something. giải cứu The em third này mới time. đúng chứ. What in God's name happened the first two times? Now, Henry, don't Tụi make mình her trả beg. thù cho những người Tell anh em this good maiden không ta? of your heroic deeds. Và cái chuyện ngắn mới được. Once, when we were out hunting, Hans was taken captive by humans. But with a bit of luck, Bởi cướp mình. I managed to rescue him. Humans? Human? Human là ai? You haven't come across them? Bọn They're chúng nó liên quan qua đây. savages from the Hungarian lands. Bọn người The Hungary core of đất. Sigismund's army. They're Who knows siêu what mưa. heathen gods they pray to? They hold nothing sacred. They pillage, rape, and murder. They razed my hometown of Skalitz to the Đốt, ground. hiếp và giết. Slaughtered everyone. Hắn I giết told toàn you nhà chúng about tôi. them, though. The Tụi tao nói fellas in cho the tavern in The fellas Geliov in were Geliov. saying there's some foreigners like that camping in the rocks down by the pond. What? Cái gì? It's just what I heard. Tôi chỉ nghe vậy. That's all we need. I hope they don't turn up here. What could us two do alone against them? What could they want from us? But if they did come here to rob us, I'd shoot enough arrows into them to make them think twice. But the thing I want to know is, how did it end up with young Sir Hans? Well, as I said, they took him captive. I rescued him. Tôi đã Why cứu the cậu ấy. modesty? You got them. Maybe a Bắt rồi đấy. stroke of luck, Có but lẽ may mắn. as we know, Như tất cả al thì dentes. Fortuna Juvat. có đi Illuvia. See now, Thấy you chưa? finally learned it. Ngài này có vẻ nghe rồi đó. It's just this kind of motto of ours. Hắn nó có vẻ Fortune là favours kiểu the là bold. đấu hài. Maybe they're really telling the truth about who they are. Who but a lord or a priest could know Latin? And priests they ain't. I can tell. And as I recall, you already got a pony from Uncle Hanush as a reward for saving me. Your pebbles. So I'll save myself a few groschen. But you never gave me anything for Talmberg. For Talmberg? What was that about then? Bị trúng tên hả? The foe Bị took trúng the tên. castle by subterfuge, and we planned a counterattack. Under the cloak of darkness, we scaled the mighty walls of Talmberg Castle to get inside and open the portcullis to our brothers in arms who were poised and ready to attack. And we almost succeeded. Only, along the way, Sir Hans here took an arrow to his noble seat. Seat? He got shot in the backside. My bắn upper ở trong thigh, đằng sau lưng. actually. Backside it was. But that's no joke either. It's not easy to run with an arrow stuck in your arse. If I hadn't carried him... I admit it, you saved my arse. Well, now, you two have been through a thing or two. As far as I can tell, it really was his backside and not his thigh. I examined Hans and saw the scar for myself. But I reckon you paid off part of your debt the other day, sir. No, true. Thật ra thì I'll never forget you for dragging me all the way here from the lake. You're quite welcome. The Lords of Lipa do not leave their friends in the lurch. Do tell. What else did the two of you encounter? Quite a lot of things. But I'm afraid we don't have much time for storytelling right now. We came here on an important mission, and we cannot afford to dally any longer. We have to get to Trotsky as soon as we can. How far is it from here? Not far. Once you climb the hill above Gelios, you'll see the castle. All right. Hai vị sẽ thấy I think we lâu should đài. get on our way as soon as possible. I'll prepare a bit of food Đúng for vậy, you, cần đồ ăn for your chuyến đi của journey. ngài. But Jenna, Bồ sẽ- I don't know how Biết to đâu, thank you for bà all có cảm this. ơn, hai tụi But này. I do. Once we've settled our business with von Bergov, I shall reward you as befits a knight. You have my word of honor. Now you've got me curious.
I never got a knight's word before. Thanks, Bojana, for everything you've done. I have something for you, Henry. Ma had trouble because of you, but I know you didn't do it on purpose, and you protected her when she needed it. I want to thank you for that. Take this potion. It will help when you're in danger or don't know which way to turn. Have a little sip each time, and it'll save you a lot of trouble. You'll see. It's not all that hard to brew. With a bit of practice, you could manage it yourself. Thanks, Pavlana. This'll come in handy. No doubt. But we'd better get going now. Hans is right. We're very glad we met you. And we're obliged to you for your help and hospitality. God bless you. And you too, sirs. As Henry says, may God bless you for your generosity and your healing arts. And you have rightfully earned the gratitude of the House of Lipa for all time. If you should ever find yourself in need, the doors of Perkstein shall always be open to you. Thank you, sir. Though, I'm not sure I can... Hopefully we'll never need to take up your offer. Rồi, xong rồi đó. Sorry for coming late, Ma. I got held up in Truscovitz. Chúng ta đã thức ăn xong một chuyến đi. Nghe nói là tới từ bước xa hả? Castle nghe nói là chuyến đi cái đó bước đây nè. Là mình tới chỗ đó. Còn trước hết là xong rồi nói chuyện QUործC, xong rồi qua đó coi xem lâu đài còn chi viện nào cứu để chống những bậc nơi này bị cái lũ Hungary xâm chiếm ở đây luôn, xâm chiếm cái đầu game luôn á. Anh em nhìn tưởng tượng đi, giống như cái chiến tranh thứ nhất, rồi chiến tranh thứ hai, chiến tranh thứ ba giữa xung đột Nga Ukraine giống. Đấy, có bà hai mẹ con này rất là tốt luôn, cho cứu mạng, xong rồi cho thêm một vũ khí, cho thêm đồ ăn nữa, rồi tiếp tục hành trình. Và mình báo thù chắc cả anh em tới đây nằm chà queo từ đầu tới game luôn á. Từ đầu cái game ở đây nè, ông từ đầu cái game nó xuống cái bờ nữa nè, không phải chạy. Sau này thì chưa tán gái xong gặp cô hồn cách án luôn. Ôi chết bố rồi. Hôm nay tôi tạm dừng nữa nha. Rồi, cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi cái buổi livestream của NGHĩa Valorant. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi cái series Kingdom này. Game này khoảng đánh giá là 89 điểm gì đó. Anh em nào mà chưa follow lâu cho Sinh Nghĩa lẩu sổ súp cho kênh bạn từ bày trên tóc Nghĩa nhá. Rồi chúc tất cả anh em có một ngày tốt lành bên cạnh bạn bè, gia đình và người thân nhé. Bye bye anh em.